Xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người đã dành những tràng pháo tay suốt từ đầu đến giờ, vì tôi là người cuối cùng. Cho nên là tôi nghĩ là những tràng pháo tay ấy nó có vẻ nó hơi rời rạc một chút, vì chắc là vỗ tay nhiều rồi nó cũng mỏi rồi đúng không? Xin chào các bạn, những người làm trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật. Chúng tôi đã được biết nhau. Xin được gửi lời chào tới tất cả mọi người và chúc mọi người sẽ có một buổi gặp gỡ và chia sẻ cùng với nhau thật nhiều ý nghĩa. Tôi không biết là trước đây thì các diễn giả khác nói thế nào, vì tôi không phải là một diễn giả và tôi cũng không phải là một người có tài hùng biện. Nhưng hôm nay không hiểu sao các bạn lại chọn tôi và mời tôi đến đây. Việc đầu tiên là tôi cảm ơn ban tổ chức đã trao cho tôi một cái cơ hội, và có lẽ môi trường này cũng là một trong những môi trường rất là bỡ ngỡ đối với tôi, vì tôi biết rằng các bạn là đến đây học và môi trường này đã có bề dày là hơn 5 năm tại đây, thì các bạn đã trưởng thành từ môi trường này cũng rất là nhiều. Những tài năng đã được ươm mầm ở đây. Đối với tôi thì trong khuôn khổ của những chia sẻ ngày hôm nay, tôi chưa nghĩ rằng mình sẽ trở thành một diễn giả, nhưng với tư cách là một nghệ sĩ đã nhiều năm làm việc trên lĩnh vực văn hóa nghệ thuật, và đặc biệt chúng ta biết rằng trong những năm vừa qua, đặc biệt là từ năm 2024 đến năm 2025, đất nước chúng ta có rất nhiều những ngày lễ lớn, kỷ niệm, những mốc son lịch sử trói lọi như 50 năm ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4, và vừa rồi là 80 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Thì chúng ta thấy rằng hơn lúc nào hết, giới trẻ ngày hôm nay và thế hệ trẻ ngày hôm nay đã được sống lại không khí hào hùng của cha anh. Và có lẽ chúng ta, những người lớn tuổi thì có dịp nhìn xem các con mình, cháu mình, thế hệ trẻ của mình, họ yêu nước thế nào, họ thể hiện tình yêu quê hương đất nước ra làm sao. Và thế hệ trẻ thì có lẽ thông qua những mốc son lịch sử ấy, chúng ta mới biết rằng để có được hòa bình của ngày hôm nay, cha anh ta đã phải ngã xuống như thế nào. Thông qua những thông tin, những tư liệu, những bộ phim, đặc biệt là chúng ta được xem Mưa Đỏ, rồi thì chúng ta cũng được xem Tử Chiến Trên Không. Và ở đây ai xem Mưa Đỏ rồi? Ai xem Tử Chiến Trên Không rồi? Vâng, và rất nhiều nữa những ấn phẩm về âm nhạc, về hội họa, về điện ảnh, về văn học. Và đối với các bạn trẻ thì tôi thấy rất hạnh phúc khi mà các bạn được đu rất nhiều concert, đúng không ạ? Và từ concert quốc gia cho đến concert của anh trai vượt ngàn chông gai, đến anh trai C2, đến chị xinh chị đẹp, rồi là rất nhiều những concert đã được tổ chức. Và ở đó thì các bạn đã được sống, không chỉ sống với cái niềm đam mê âm nhạc của mình, mà ở đó chúng ta tìm thấy những giá trị mà có lẽ bấy lâu nay chúng ta chỉ được nghe, chúng ta chỉ được nói trên những phương tiện thông tin đại chúng, hoặc là những cuốn sách báo mà có lẽ ít khi chúng ta đọc tới nó. Bởi vì các bạn trẻ bây giờ thường khi các bạn, nhất là trong những môi trường chúng ta đang ngồi ở đây, thì theo tôi được biết là các bạn học thì hầu như các bạn học trực tiếp vào những chuyên ngành mà mình yêu thích, mình lựa chọn để sau này mình sẽ cống hiến cho lĩnh vực đó, mình sẽ bước ra từ lĩnh vực đó. Nhưng mà với thế hệ của chúng tôi thì khi đi học, bước vào ngưỡng cửa của trường đại học thì nó thực sự là một ước mơ. Một ước mơ đối với thế hệ trẻ của chúng tôi lúc bây giờ. Bọn tôi trẻ, tức là tôi năm nay là 52 tuổi rồi. Và lúc bây giờ mới có cái câu là cổng trường đại học xa vời vợi, cổng trường đại học cao vời vợi, 10 đứa trèo 9 đứa rơi. Tức là lúc bây giờ vào đại học nó khó khăn lắm. Và để vào được đại học, cầm một tấm bằng, bước chân được vào ngưỡng cửa của trường đại học, nó vinh dự, nó vinh quang lắm. Còn bây giờ thì các bạn có rất nhiều sự lựa chọn và các bạn đã thành công. Các bạn không chỉ mang lại cái niềm tự hào cho gia đình, bạn bè, quê hương, và cũng có những con người bước chân ra từ những môi trường mà đầu tư hoàn toàn 100% của nước ngoài, nhưng các bạn đã tiếp thu được những tinh hoa của nhân loại, tiếp thu được những kiến thức, sau đó quay trở lại phục vụ quê hương đất nước. Đó là một điều mà có lẽ là nó là một truyền thống quý báu, truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta. Trong tất cả những chương trình thì tôi vẫn nói rằng người Việt Nam thì vóc dáng không cao to, nhưng mà chúng ta bù lại đó
được những đức tính rất tốt. Những đức tính này dường như nó đã nằm trong gen của mỗi người dân Việt Nam. Đó chính là sự hiếu khách, đó chính là sự nhân văn, đó chính là tình nhân ái, đó chính là sự hiếu học, đó chính là sự cần cù. Không phải các bạn bây giờ có điều kiện để học tập tốt các bạn mới cần cù đâu. Ngày xưa cha anh ta phải trong đèn để học, ngày xưa chúng ta phải cha anh ta phải học đủ mọi nơi. Có những cuốn sách được đọc bên bếp lửa, bên nồi cám lợn ấy. Bây giờ cái từ cám lợn nó xa vời với các bạn đúng không? Nhưng mà ngày xưa bên những bếp củi, bên những bếp lửa, những cuốn sách được đọc từ đó, chúng tôi trao cho nhau ở trong góc lớp những mẩu chuyện về anh Kim Đồng, chị Mạc Thị Bưởi. Đó là những cái tấm gương trong những cuộc kháng chiến, và đó trở thành biểu tượng tinh thần của thế hệ trẻ lúc bấy giờ. Cho đến tận ngày hôm nay, những thứ đó, những tình cảm ấy, những biểu tượng ấy, những hình tượng ấy vẫn còn nguyên giá trị. Cho nên lúc mà đi đu concert của Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai thì tôi có nói một câu rằng đừng bảo thế hệ trẻ ngày nay các bạn không yêu quê hương đất nước. Đừng bảo thế hệ trẻ ngày hôm nay chúng ta không yêu Tổ quốc. Yêu chứ, yêu lắm, bởi vì chúng ta máu đỏ da vàng, ai cũng như nhau cả thôi. Các bạn không yêu thì các bạn cũng sẽ phải yêu. Bởi vì xung quanh chúng ta còn có gia đình, còn có bạn bè, còn có thầy cô, còn có truyền thống của một làng quê rất là đẹp. Chúng ta không thể tách mình ra khỏi cộng đồng ấy. Đối với tất cả những người ngồi đây, các bạn được sinh ra từ thành phố. Liệu ở đây có bao nhiêu người còn quê? Cho tôi hỏi, mọi người có quê không? Giơ tay, có quê không? Lần đầu tiên đi nói chuyện mà cứ có quả flow chiếu vào mặt cái này, có cái ánh sáng khác được không? Đấy, mình có cảm giác như mình nói chuyện với mọi người mà nó cứ đứng ở một cái thế giới rất là xa, và đó không phải là một cái nét văn hóa của tôi. Tôi rất thích một sự gần gũi với tất cả mọi người, một sự chan hòa. Còn ở đây dường như cái ánh sáng này nó khiến cho chúng ta nhìn thấy nhau khó quá. Mà ô đấy, đúng rồi. Cho tôi một ánh sáng mặt một tí để các bạn thấy lên. Thì là không có sáng mặt được không? Bởi vì nếu các bạn lấy lên hình mà để trên mọi nền tảng thì nó sẽ bị tối đấy. Đó đúng rồi. Đưa lên đi. Đẩy nhiệt nó lên khoảng độ 780, nó lại mới chỉ độ 40 thôi. Đó. đúng rồi. Vậy thì tôi nghĩ rằng là đây cũng là một nét văn hóa của người Việt Nam đấy các bạn ạ. Chúng ta nói chuyện là phải nhìn thái độ của người được nói chuyện. Chúng ta nói chuyện bao giờ chúng ta cũng nhìn cảm thụ của người đối diện. Câu chuyện mình kể có hấp dẫn hay không, mình có được kể nữa hay không, mình có nên tiếp thêm nhiên liệu vào câu chuyện đó hay không, còn phụ thuộc vào thái độ của người nghe, phụ thuộc vào cách cảm nhận của người khác. Đó là điều cực kỳ quan trọng, và đấy chính là một nét văn hóa tiêu biểu của chúng ta đấy. Các cụ dạy là ăn thì trông nồi, ngồi thì trông hướng. Tại sao đi học về phải khoanh tay con chào của ba mẹ, con chào ông bà? Xin thưa cô cho em ra ngoài. Đấy là một cái nét văn hóa là tiên học lễ hậu học văn, và chúng ta được học từ những lúc còn thơ bé. Ngày xưa học là lớp vỡ ruột đấy. Cái lớp vỡ lòng như ngày xưa. Nhưng mà nói vui với nhau gọi là lớp. Như ngày xưa hỏi thế cháu nhà anh học lớp mấy rồi, cháu nó đang học lớp vỡ ruột. Đấy, nghe thì có vẻ y học một chút, và vỡ ruột là rất nguy hiểm. Đấy, trong tất cả các loại cấp cứu mà cấp cứu không kịp thời giờ nguy hiểm đến tính mạng, đó là gì các bạn biết không? Đấy là đau ruột thừa. Tất cả những thứ thừa trong con người ta đều có thể cắt đi được, nhưng ruột là không cắt được. Ruột là ruột thừa nhưng không cắt được, bởi vì nó có chức năng của cái bộ phận ruột thừa đấy. Cho nên là không phải cái gì thừa cũng là hỏng, không phải cái gì thừa cũng là bỏ đi. Đôi khi thừa nhưng mà nó lại giải quyết một vấn đề cực kỳ quan trọng, bởi vì nếu không có nó thì chúng ta cũng không lớn được. Chính vì vậy cái ruột thừa nó sẽ ở đây. Nếu nó không đau thì nó sẽ ở đến lúc chúng ta không còn thở. Nhưng nếu nó đau thì bên phải này phải đi cắt ngay lập tức, bởi vì nó đau cấp như vậy mà nếu không cắt thì sẽ lại nguy hiểm đến tính mạng. Đấy, cái lúc bấy giờ thừa là nguy hiểm ở chỗ đấy. Thế còn trước đây nó thừa phải giữ nguyên, thì chúng ta ở đây cũng vậy. Tại sao tôi lại hỏi là mọi người có quê không? Bởi vì ai cũng thế, chúng ta đều được sinh ra và lớn lên ở một cái nơi nó gọi là chôn nhau cắt rốn. Bây giờ các bạn lớn lên từ thành phố, Tết mà các bạn ở một cái nơi mà không về được quê thì sẽ rất buồn. Rồi sau đây tất cả những gương mặt ngồi đây, các bạn có thể sang Anh, sang Úc, sang Mỹ, sang rất nhiều nơi để học.
Nhưng nếu một cái Tết chúng ta đã ăn 20 cái bánh chưng cùng với cha mẹ, mà đến một cái Tết đầu tiên chúng ta đi học ở một nơi đất lạ quê người, các bạn sẽ có cảm giác là cái từ quê hương nó yêu thương như thế nào. Nó yêu lắm các bạn ạ. Tôi cũng là một người đi 21 nước trên thế giới, những nước có người Việt ở trên đó để chúng tôi biểu diễn. Và cái cảm giác ăn Tết với cộng đồng người Việt ở tất cả các quốc gia trên thế giới có cộng đồng người Việt, nó ấm cúng vô cùng, nó yêu quý vô cùng. Nếu các bạn chưa đi mà các bạn đi du học, các bạn sẽ cảm giác là cái hương vị ngày Tết mình lúc bây giờ chỉ ước được chúng ta sống trong khoảnh khắc giao thời đêm 30. Đêm 30 tại sao lại linh thiêng đến như vậy? Vì đấy, khi mình thắp một nén hương giữa trời đất lên, nó là sự giao hòa kết nối tâm linh, kết nối âm dương giữa trời và đất. Đó là quan niệm của người xưa và của tổ tiên ông bà ta từ bao nhiêu đời nay rồi, và nó vẫn còn nguyên giá trị. Nếu như chúng ta Tết nhất mà mãi đi hái lộc, Tết nhất mà mãi đi chơi, Tết nhất mà cũng phải hôn nhau xong mới về với bố mẹ, thì cái Tết đấy chứ phải là cái Tết thuần Việt. Cái Tết đấy không phải là cái Tết của người Việt Nam. Cái Tết của người Việt Nam luôn luôn có những cái điều thiêng liêng nhất là gì? Các cụ dạy là trước khi cái giờ mà sang chuyển đổi giữa năm cũ và năm mới thì mình phải ở nhà của mình. Mình phải tận hưởng, nhất là những người con trai ngồi đây. Nếu như ai đó vẫn còn một quê thì hãy nhớ rằng cái mâm cơm ở chiều tất niên, mâm cơm cúng giao thừa nó quan trọng như nào. Nó quan trọng lắm các bạn ạ. Và tất cả những điều đó nó có không? Nó có trong tất cả các bạn chứ. Có đấy, chẳng qua là chúng ta chưa để ý, hoặc chúng ta chưa phải sử dụng đến nó, hoặc chúng ta đôi khi chúng ta bị sự cuốn theo của cuộc sống ngày hôm nay mà khiến cho những cái giá trị đấy chúng ta quên mất nó đi. Nhưng tôi tin nếu các bạn ngồi đây chỉ sang năm thôi hay sang năm nữa, các bạn rời đất nước, rời quê hương, rời gia đình, đi học ở một nơi rất xa, các bạn sẽ nhớ lại, trời ơi, Tết năm đấy mình được mừng tuổi, mình được lì xì. Tết năm đấy mình được đứng đằng sau để chắp tay cùng với ông bà hay cha mẹ để lễ tổ tiên trong cái đêm giao thừa. Các bạn sẽ nhớ lại cái vị của lá dong, các bạn sẽ nhớ lại cái mùi của bánh chưng, các bạn sẽ thấy đấy chính là bản sắc, đấy chính là quê hương mình. Các bạn có tin không? Tôi tin là các bạn sẽ có thời gian để làm thử cái điều ấy. Và các bạn hãy nhớ, hôm nay không phải tôi truyền cảm hứng cho các bạn, nhưng để nhắc lại cho các bạn biết rằng trong chúng ta chắc chắn ai cũng có cái điều đó. Chỉ có điều nó chưa đến cái ngưỡng để chúng ta ghi lại, chưa đến cái ngưỡng để chúng ta nhớ thôi. Nếu như có điều kiện mà các bạn trải nghiệm thì các bạn sẽ nhớ cái cảm giác này, hãy nhớ cái ký ức này, cái kỷ niệm này mà tôi muốn gửi gắm với các bạn ở một nơi xa nào đó. Hãy nhớ về gia đình, quê hương, bạn bè nếu là một cái Tết. Còn với văn hóa thì tôi đi concert, chưa bao giờ Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai lại được yêu thương đến tận tháng 12 này. Ở đây đã ai mua vé được tháng 12 chưa? Ôi, yêu thế nhỉ? Chúng tôi không nghĩ rằng làm D1, D2, rồi D3, D4, rồi cả D5, D6, hình như ông trời cũng yêu và trở thành những cái thứ gọi là giúp đỡ cho cái chương trình để nó phát triển ở chỗ là tự ông hiện ra những ánh sáng lung linh mà không có một cái thần đèn nào ở dưới trái đất này có thể làm được. Nó đẹp đến mức độ mà rùng rợn luôn. Tức là lúc bấy giờ không sợ đâu, nhưng sau khi về xem lại những cái video mà các bạn up lên thì mình nhìn lại thì mình mới thấy rằng trời ơi, lúc bây giờ mình chỉ nhìn thấy ở phía dưới là khán giả yêu thương của mình thôi, và dưới ánh đèn đấy thì mình không thể nhìn lên bầu trời. Nhưng sau khi xem lại video của các bạn thì mình thấy rằng là trời ơi, tại sao lại có thứ ánh sáng kỳ dị và giận người như vậy. Và lúc bấy giờ làm kẹt đến đoành một cái thì nói chung là bây giờ cũng không đứng đây để nói chuyện với các bạn nữa. Nhưng mà nhắc lại thì vừa có một cảm giác là sợ hãi, nhưng cũng lại cảm giác rất là vinh quang, bởi vì không phải lúc nào cũng được như vậy. Khi chúng tôi làm concert thì từ đây 1 đến bây giờ là sau đây 8 rồi, chuẩn bị còn một ngày nữa là ngày 20 tháng 12 này ở Ocean Park này, thì đối với tôi vẫn sống trong cái cảm xúc rất là sung sướng như vậy, vì là mình không nghĩ rằng là các bạn trẻ lại dành cho những anh trai trong gia tộc Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai nhiều tình cảm đến như vậy, và đặc biệt là thông qua những bài hát làm mới nó từ chất liệu, từ âm hưởng, từ những bài hát mang cái hình bóng của quê hương, mang
mang những giai điệu cổ xưa từ ngày xưa như là trống cơm hay đào liễu. Đấy, lúc tôi vào trong chương trình Anh trai vượt ngàn chông gai nói chuyện với ông Binzip, nói chuyện với Binz thì Binz còn rất là bỡ ngỡ với tất cả những gì mà anh Tự Long nói chuyện với Binz, tức là rất là bỡ ngỡ về những chia sẻ về cuộc sống, về văn hóa. Và Binz cũng là một người là học từ nhỏ ở Mỹ, nên là những cái nét văn hóa ở quê nhà thì chưa được cập nhật nhiều lắm. Nhưng đến khi nói chuyện với mình thì Binz mới thấy rằng trời ơi, sao có những chuyện hay như vậy mà bây giờ em mới nghe. Rồi là sau này nếu như mà có dịp làm những MV thì em sẽ làm với anh Tự Long một cái, thì ông ấy lại đi làm với ông Su Bún rồi, Subin rồi, Subin thì có nhiều tên lắm, vâng, Subin Hồng Sơn, rồi Subin Hoàng Sơn, rồi Subin Sầm Sơn, rồi rất nhiều. Thì có một mình tôi là dành cho rất nhiều những anh trai trong chương trình những cái tên rất đặc biệt, trong đấy có Su Bún thì mình hay gọi là Subin thì gọi là Su Bún. Thì tất cả những cái đó chúng tôi gặp lại nhau trong một chương trình mà ở đó mỗi nghệ sĩ đều đã khẳng định tên tuổi và thương hiệu mình. Có những người thì chưa được, nhưng hầu như rất nhiều người từ Hà Lê, Subin, Binz, ST, Jun Phạm, Cường Seven, Ramastic, tất cả những cái tên đấy dường như đã trở nên rất quen thuộc với rất nhiều bạn yêu nhạc. Nhưng khi vào chương trình thì có cả những người chưa thành công, nhưng những con người đấy họ đã có lượng fan nhất định rồi, họ có sự khẳng định của mình trong sự nghiệp của mình rồi. Nhưng khi vào với nhau thì mọi người mới tìm được những cái điều mà không có ở nhau. Tức là từ xưa nay nó không va vấp. Thậm chí các bạn có biết rằng là khi tôi vào chương trình đấy, tôi cũng không biết Su Bún là ông nào, không biết Subin, biết không biết nhiều gương mặt đấy. Tôi biết mỗi Bằng Kiều hay là Tuấn Hưng hay là Hồng Sơn thì đấy mình còn biết. Còn các bạn trẻ thì mình không biết, vì cái sự nghiệp của mình là cả một cuộc đời dành cho âm nhạc truyền thống của dân tộc. Còn các bạn ấy đi theo con đường các bạn ấy pop rồi ballad rồi tất cả mọi thứ thì mình không phải cái dòng nhạc của mình cũng không nghe nhiều lắm, nên mình không nhớ nổi các bạn ấy. Khi vào mới giới thiệu anh ơi đây là Subin, bảo Subin thì Subin giới thiệu bố Subin thì mình mới lại chơi với bố của Subin. Đấy, mình lại chơi với cả bố Subin là nghệ sĩ nhân dân Hoàng Anh Tú, thì là mới bảo ô thế mày con anh Tú à? Bảo vâng em con anh Tú. Thì mình gọi bố nó bằng anh, nó cũng gọi mình bằng anh, thì loanh quanh là đều là gia đình cả. Thì nói như vậy để các bạn thấy là trong cái sự bất ngờ của cuộc sống thì nó có những cái yếu tố nó không hề bất ngờ một chút nào cả, nó lại có một cái nhân duyên từ trước. Thì ở đây đang muốn nói đến câu chuyện về văn hóa, tức là sau khi mà có những tác phẩm như vậy thì tôi học được từ các bạn trẻ rất là nhiều. Khi Trống Cơm này, Đào Liễu này hay Dạ Cổ Hoài Lang khi được đưa lên thì các bạn trẻ bây giờ các bạn ấy lại cắt lát những bài hát đấy ra, các bạn phân tích từ lời ca đến bối cảnh, đến sự xuất hiện của bài hát đấy có từ bao giờ, rồi phục trang của bài hát đấy nếu là Việt phục thì mặc như thế nào, nó từ đời nào, từ thuở nào. Và những cái đấy mà đến khi tôi làm nghề gần 30 năm rồi thì mình cũng không nghiên cứu chuyên sâu về cái đó. Nhưng khi xem xong thì tất cả các bạn, trong đây có cả các bạn ngồi đây, các bạn đã đào nó lên, xới nó ra, các bạn đã trẻ nhỏ nó ra, và tôi cảm thấy học được rất nhiều những bài học từ thế hệ trẻ, đặc biệt thông qua văn hóa. Và tôi còn 4 giây nữa. Mà tôi có một cái tính thì nó hơi kỳ lạ, nếu mà nói vào cơn của mình ý, thì là tôi nói rất là lâu. Thế nhưng mà chỉ có một thay đổi tôi lại chuyển mà không biết lúc đấy nói cái gì. Đấy, thành ra là tôi cũng là thuộc cái típ người tức là nói mà không dừng được. Đấy, bởi vì nếu còn ai chú ý thì mình vẫn còn nói, còn nếu mà nói mà ở bên cạnh có một bạn ngáp rất to thì là nó sẽ giảm thiểu cái sự hưng phấn của mình sẽ không nói nữa. Tuy nhiên thì câu chuyện của tôi đến đây có thể chia sẻ với các bạn là về văn hóa, nhưng mà tôi không dừng lại ở văn hóa, tôi có thể nói rất nhiều thứ. Tất cả những thứ đấy nó là cuộc sống. Những gì tôi đã đi qua, những gì tôi có được, những gì tôi từng trải, tôi sẵn sàng chia sẻ với các bạn bất kỳ một thứ gì nếu có thể chia sẻ được, nhưng lại phải trên góc độ của một người có văn hóa. Văn hóa của chúng ta cũng chia ra rất nhiều những loại cung bậc khác nhau. Có văn hóa ngoài chợ, văn hóa ngoài xã hội, văn hóa trong trường, trong công sở. Thì quan trọng là chúng ta hợp với văn hóa nào thì chúng ta sẽ tiếp nhận cái văn hóa ấy.
Còn văn hóa của nước ta, văn hóa của Việt Nam, đó là một nét văn hóa đặc trưng nhất của cộng đồng đế đô nhân loại. Không có một quốc gia dân tộc nào có một nét văn hóa như chúng ta cả. Đó là sự kiên trì, đó là sự dũng cảm, đó là sự đoàn kết, đó là sự bền bỉ, và không có gì là người Việt Nam không thể làm được. Không tắt đi không nói ngày đến tôi. Và thay mặt cho ban tổ chức TEDxPOV và có lẽ là tất cả những bạn khán giả của bên dưới thì tôi xin phép được gửi tới chú một lời cảm ơn rất sâu sắc vì phần chia sẻ về em xin được gửi tới anh. Không sao, gọi cái gì nó không quan trọng, bằng quan trọng là trong lòng mình không cảm thấy áy náy, không cảm thấy sai. Đó, tức là anh cũng được, chú cũng được. Đấy, miễn là không được gọi bằng thằng. Vâng, và thay mặt cho TEDxPOV em xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới nghệ sĩ nhân dân Tự Long về những chia sẻ vừa rồi, những chia sẻ vô cùng sâu sắc về văn hóa, về cội nguồn và về bản sắc Việt trong mỗi chúng ta. Một lần nữa xin một tràng pháo tay dành cho nghệ sĩ nhân dân Tự Long.